Người thân, bạn bè nghẹn ngào trong lễ tang nhà thiết kế Nhật Dũng. NKT Nhật Dũng, trân trọng di sản bằng những mẫu áo dài được thiết kế từ trái tim một. Cùng với gia đình, người thân, bạn bè, các nghệ sĩ thân thiết với NKT Nhật Dũng như vợ chồng ca sĩ Phương Anh, Hoa hậu châu Á Kim Nguyên, Á hậu Lý Kim Thảo, ca sĩ Cẩm Loan đã về Quảng Bình để tiễn biệt người anh thân thiết. Nhiều nghệ sĩ khác đã gửi vòng hoa, lời chia buồn như gia đình diễn viên Diệu Hương tại Mỹ, diễn viên Lương Giang, Á hậu Giang My, NKT Cường Bỡ Ly, chuyên gia trang điểm Quang Bi, Mùng Trần, bé Mô Nạ Bảo Tiên. Di ảnh NKT Nhật Dũng. Á hậu Lý Kim Thảo viếng NKT Nhật Dũng. Được biết, những cơn đau đầu tiên khi NKT Nhật Dũng vào viện khám không quá nặng, nên anh và người thân đều chủ quan và không chữa triệt để. Sau mỗi lần được xuất viện, anh lại thấy yên tâm và tiếp tục vùi đầu vào công việc. Anh vẫn ra BS mới, ra Hà Nội và vào thành phố Hồ Chí Minh dự sự kiện, lên kế hoạch xây dựng hình ảnh cho một số ca sĩ, người mẫu. Có lẽ cả anh và người thân đều không nghĩ rằng tình hình bệnh lại có thể tiến triển nặng và nhanh như vậy. Những tháng gần đây, Nhật Dũng ốm triền miên. Anh phải vào viện điều trị do vi khuẩn xâm nhập khiến cơ thể suy nhược. Đợt nặng nhất, anh điều trị nội trú suốt 1 tháng. Sau đó vi khuẩn ăn vào não, khiến một bên mắt anh bị suy giảm thị lực nghiêm trọng. Những cơn đau nặng hơn, đau đến mức anh phải ngủ ngồi, cứ nghĩ lại hình ảnh anh phải ôm gối vào trước ngực và ngủ ngồi mà ai cũng ứa nước mắt. Cho đến lần cuối cùng đi cấp cứu, anh cũng phải ngủ ngồi, vì nằm sẽ không thở được. Tới lúc gần mất, có con, các cháu, các bạn, chị gái thay nhau đỡ lưng để anh ngồi cho dễ thở, chỉ đến khi gần ra đi, anh mới nằm xuống giường. Còn nhớ, trước đó, mỗi lần lên cơn đau đầu, anh đau đến mức đập tay vào đầu, mắt nhắm nghiền, quay cuồng đầu óc, một người thân của Nhật Dũng kể. Ca sĩ Phương Anh sao mai điểm hẹn nghẹn nào, tạm biệt anh nhé, anh trai yêu quý của em. Em và mọi người sẽ nhớ anh rất nhiều. Em mong rằng ở một nơi xa, anh sẽ vẫn dõi theo gia đình, anh em bạn bè, vẫn sẽ cảm nhận được những tình cảm yêu thương vô bờ bến mà mọi người dành cho anh. Em gái của anh. Gia đình NKT Nhật Dũng có 3 chị em, Nhật Dũng là em út. Bố anh là bộ đội về hưu, mẹ anh vốn học chuyên ngành kế toán. Bà thường xuyên song hành cùng con trai trong các chuyến thiện nguyện tại Quảng Bình. NKT Nhật Dũng từng chia sẻ, trong những lần thiện nguyện, anh đều nhờ mẹ thống kê lượng thực phẩm, đồ dùng cần thiết, bà chủ động tìm mối đặt hàng, nhận hàng, phân chia thành các bịch quà để tặng cho người dân chịu thiệt hại bởi bão lũ. Được biết, trong đợt lũ tại Quảng Bình năm 2020, mẹ anh đều dậy rất sớm để mua thực phẩm rồi hướng dẫn con cháu nấu nướng, chia thành 5.000 suất cơm mang tặng bà con vùng lũ. NKT Nhật Dũng và mẹ chuẩn bị quà từ thiện ủng hộ bà con vùng lũ. NKT Nhật Dũng tên thật là Võ Nhật, sinh năm 1980 tại Quảng Bình. Anh nặng lòng với áo dài và thuộc số ít các NKT tiên phong đưa họa tiết di sản vào trang phục. Anh có nhiều bộ sưu tập tạo tiếng vang như Vàng Son Đất Việt và góp mặt trong nhiều chương trình biểu diễn thời trang lớn, nổi bật phải kể đến Đại lễ kỷ niệm 1.000 năm Thăng Long Hà Nội, Cả Nạ Vạn Quảng Bình, Festival áo dài Việt Nam, Hoa hậu thời trang Việt Nam và nhiều cuộc thi nhan sắc. Đặc biệt, NKT Nhật Dũng đã có nhiều năm gắn bó, ủng hộ chương trình Mỏ Tở Kẹn Nải trao yêu thương nhận hạnh phúc do báo tờ NVN tổ chức. Còn nhớ, trong đêm cuối ngày hội Mỏ Tở Kẹn Nải 2019 tại thành phố Hồ Chí Minh, NKT Nhật Dũng cùng 16 Hoa hậu, Á hậu, người mẫu đã có phần biểu diễn thiện nguyện ấn tượng trong BS tờ cảm hứng dạ bản thể hiện sự giao lưu văn hóa giữa hai quốc gia Việt Nam và Nhật Bản. Anh đã sáng tạo hài hòa bức tranh giao thoa văn hóa giữa quốc phục Việt Nam và Nhật Bản, đó là tà áo dài Việt và trang phục kimono truyền thống cùng những họa tiết in 4.0 trên nền lụa hai da. Hình ảnh. Cảm ơn quý khán giả đã theo dõi video clip. Nếu hay, quý vị hãy chia sẻ và đăng ký kênh để ủng hộ kênh càng ngày càng phát triển. Xin trân trọng cảm ơn quý vị rất nhiều.